Đây là đài tiếng nói Viet Press, phát thanh từ thành phố Montreal, Quebec. Andy và toàn ban biên tập xin kính chào quý khán thính giả. Sau đây là bản tin tức Thế giới hàng tuần, các tin nóng và các tin thời sự đáng chú ý trong số báo Viet Press 159, phát hành ngày 20 tháng 11 năm 2020. Thời sự trong tuần, phải chăng Tổng thống Trump sớm đã giăng lưới? Trong một phát biểu tại Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc năm 2018, Tổng thống Trump nói rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc không muốn ông ấy tái đắc cử, vì ông ấy là Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên gây chiến tranh thương mại Mỹ-Trung, hơn nữa còn giành chiến thắng trong cuộc chiến thương mại này. Lúc đó, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đã nhìn chằm chằm vào ông Trump với vẻ rất tức giận. Tại sao phải đề cập đến vấn đề này? Vì cùng thời điểm ngày 12 tháng 9 năm 2018, hơn 10 ngày trước khi công bố, Tổng thống Trump đã ký một lệnh hành pháp khẩn cấp, thực hiện sắc lệnh của Tổng thống áp đặt các biện pháp trừng phạt về việc các thế lực nước ngoài can thiệp vào việc bầu cử Hoa Kỳ. Không ai đưa tin này vào thời điểm đó, và không ai trong chúng ta biết thông tin này, nhưng chúng ta có thể tìm thấy lệnh hành pháp khẩn cấp này trên trang web chính thức của Nhà Trắng, được ban hành vào ngày 12 tháng 9 năm 2018. Nội dung của lệnh hành pháp này là gì? Nó đã được ký vào năm 2018. Điều này có nghĩa gì? Sắc lệnh hành pháp này sẽ đóng vai trò gì trong cuộc tổng tuyển cử Mỹ năm nay? Chúng ta hãy cùng phân tích sau đây. Mọi người đều đã nghe nói sự ồn ào sửa đổi của phần mềm hệ thống máy bỏ phiếu mấy ngày gần đây. Việc này cũng đang thu thập hàng chứng cứ. Hôm qua, những luật sư của ông Trump đã mở cuộc họp báo tại Washington. Quay lại về ngày bầu cử hôm ngày 3 tháng 11, chúng ta thấy các bang đột ngột dừng kiểm phiếu vào buổi tối, gồm có bang Arizona, Nevada, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania và Bắc Carolina. Các bang này đã sử dụng hệ thống máy bỏ phiếu Dominion. Trên Fox News phỏng vấn, luật sư ông Rudy Giuliani đã nói rằng đã có những bằng chứng cho thấy việc kiểm phiếu này đã được kiểm từ Đức và Tây Ban Nha qua một công ty phần mềm có tên gọi là Smartmatic. Công ty này đã có tham gia vào những việc bầu cử gian lận một chiều cho những nhà nước độc tài Nam Mỹ như Venezuela và Argentina. Mấy ngày This is not a singular voter fraud in one state. This pattern repeats itself in a number of states. Almost exactly the same pattern, which to any experienced investigator, prosecutor, would suggest that there was a plan from a centralized place to execute these various acts of voter fraud, specifically focused on big cities, and specifically focused on, as you would imagine, big cities controlled by Democrats, and particularly focused on big cities that have a long history of corruption. You could say the same thing about Detroit. Each one of these cities are cities that are controlled by Democrats, which means they can get away with anything they want to do. It means they have a certain degree of control over, certainly control the election board completely, and they control law enforcement, and unfortunately, they have some friendly judges that will issue ridiculously irrational opinions just to come out in their favor. Qua đã có nhiều thông tin lan truyền về công ty Dominion. Còn có tin máy chủ của hệ thống máy này ở Frankfurt, Đức từ một công ty Tây Ban Nha có tên là SCITL. Bản thân Dominion là một công ty được đăng ký tại Canada. Hai công ty Dominion và SCITL này có mối liên hệ mật thiết và phức tạp với Đảng Cộng sản Trung Quốc, với ông Soros, quỹ Clinton và bà Nancy Pelosi. Tính trung thực của những thông tin xung quanh vụ đánh chặn máy chủ của quân đội Mỹ cũng đang được cư dân mạng đem ra phân tích và đặt nghi vấn. Have used them themselves in other parts of the world. We know that the technology was exported to affect an election in Argentina. That's admitted by our friend who wrote the affidavit about Hugo Chavez and his. They were trained by Dominion, but there's no evidence of any monitoring otherwise. We have testimony of different workers admitting that they were trained how to dispose of Trump votes and add to Biden votes. The software has a feature pursuant to which you can drag and drop any number of batches of votes to the candidate of your choice or simply throw them away. So we have mathematical evidence in a number of states of massive quantities of Trump votes being trashed. Just simply put in the trash like you would on your computer with any file, and Biden votes being injected. That's addition to the flipping. I mean, it really happens in two ways. There's an algorithm that runs that automatically flips all the votes, and then each operator has the ability to go in, override settings. They can ignore a signature. They can ignore the top line of the ballot. They can go
And I want the American public to know right now that we will not be intimidated. American patriots are fed up with the corruption from the local level to the highest level of our government, and we are going to take this country back. We are not going to be intimidated. We are not going to back down. We are going to clean this mess up now. President Trump won by a landslide. We are going to prove it, and we are going to reclaim the United States of America for the people who vote for freedom. Trong một cuộc phỏng vấn với dân biểu Gomert, ông cho biết rằng có người đã ra lệnh cho quân đội Hoa Kỳ tịch thu máy chủ của SCYTL ở Đức. Công ty này hiện đang đối mặt với tình trạng phá sản. Sau đó ông đã thông báo cho Tổng thống Trung nhanh chóng kiểm tra công ty SCYTL. Ông nói rằng có người trong chính phủ muốn lật đổ Tổng thống, Bộ Ngoại giao và Cục Tình báo Trung ương CIA cũng có người tham gia. Nhóm luật sư của ông như ông Powell và ông Linwood của ông Trump, cả hai đều tuyên bố rất rõ ràng là có rất là nhiều bằng chứng. Trong một phỏng vấn với đài Fox, bà Powell nói rằng quy mô của vụ gian lận là rất lớn và có những nhiều người đã bị mua chuộc, ngay cả CIA và FBI cũng có phần. Một trong những lãnh đạo của ông Smartmatic là ông Peter Neffinger, tổng giám đốc của công ty Smartmatic, còn được ông Biden chuẩn bị bổ nhiệm làm thành viên trong nhóm chuyển tiếp của mình. Ông Giuliani nói rằng phần mềm máy này đều có các cửa sau và có thể dễ dàng bị tấn công. Ông nói các công ty nước ngoài này đã kiểm soát phiếu bầu ở 27 bang của Mỹ và đều có quan hệ chặt chẽ với Trung Quốc và Venezuela. Ông Giuliani còn nói điều này đã được tính toán từ trước, tức là ông Biden đã nói trước cuộc bầu cử rằng họ sẽ gian lận cử tri rất lớn. Từ tuyên bố của các luật sư này, chúng ta có thể phán đoán rằng máy chủ có thể đã nằm trong tay Tổng thống Trump. Ngoài dữ liệu của máy chủ, đội của Tổng thống Trump còn nhận được một lượng lớn các bản khai tuyên thệ affidavit chứng minh gian lận trong cuộc bầu cử. Đó là lý do tại sao Tổng thống Trump đã đưa ra hai quyết định rất lớn trong những ngày qua. Đó là một là sa thải Bộ trưởng Quốc phòng, hay là cách chức một nhóm sĩ quan khỏi Bộ Quốc phòng. Sự thay đổi nhân sự lớn này có thể nhiều người suy đoán rằng có những người này đã có thể phản bội Tổng thống Trump, tham gia vào việc gian lận bầu cử, cũng như việc sa thải người quản lý tất cả mạng kỹ thuật an ninh mạng của quốc gia. Một động thái quan trọng khác của Tổng thống Trump là lệnh hành pháp khẩn cấp, cấm các công ty và cá nhân Hoa Kỳ đầu tư vào các doanh nghiệp có liên hệ với quân đội Trung Quốc. Liên hệ tất cả những điều này, liệu chúng ta có thể thấy rằng Tổng thống Trump thế có thể đã chuẩn bị từ sớm. Thế lực nước ngoài tham dự có thể sẽ bị tịch thu mọi tài sản. Quan trọng hơn, trong lệnh hành pháp khẩn cấp này có ghi rằng bất kỳ tổ chức nào trực tiếp hoặc gián tiếp tham gia tài trợ che giấu hoặc tham gia can thiệp vào cuộc bầu cử Hoa Kỳ cùng với các thế lực nước ngoài sẽ bị tịch thu mọi tài sản. Có thể ngay từ đầu chiến dịch tranh cử Tổng thống Trump đã xác định rõ mục tiêu, biết rõ mình phải chống lại thế lực nào và đối thủ mạnh đến mức nào. Vì vậy, ông ấy đã phải lên nhiều kế hoạch để ứng phó. Tình hình COVID-19. Trong 24 giờ qua, thế giới ghi nhận thêm khoảng 464.000 ca nhiễm mới và gần 6.900 người đã tử vong vì COVID-19. Theo trang thống kê Worldometer, tính đến ngày 17 tháng 11, đại dịch COVID-19 tiếp tục hiện diện ở 217 quốc gia và vùng lãnh thổ, với khoảng 55,3 triệu người nhiễm và hơn 1,33 triệu người tử vong. Mỹ là nước bị COVID-19 hành nghiêm trọng nhất, ghi nhận thêm 137.000 ca, với danh sách trên 11,5 triệu bệnh nhân và 252.000 người đã tử vong. Các nước châu Âu cũng điêu đứng với đợt dịch mới bùng phát, đặc biệt là Pháp và Italia đều chứng kiến hơn 500 ca tử vong chỉ trong vòng 24 tiếng đồng hồ. Tâm dịch của châu Á vẫn là Ấn Độ. Số ca mắc COVID-19 ở nước này đã lên đến 28.400 với 8,8 triệu trường hợp và 130,550 người đã tử vong. Liên minh châu Âu và Anh đã thông báo đang đàm phán với tập đoàn công nghệ sinh học của Mỹ Moderna để đảm bảo nguồn vaccine ngừa COVID-19. Quyết định này được đưa ra sau khi vaccine của Moderna được thử nghiệm có hiệu quả lên đến gần 95%. Cũng tin về bầu cử Hoa Kỳ, ông Biden cảnh báo là sẽ có thêm nhiều người chết ở Mỹ nếu lãnh đạo Nhà Trắng, đương nhiệm ông Tổng thống Donald Trump tiếp tục trì hoãn chuyển giao quyền lực cho ông. Phát biểu tại bang Delaware hôm 16 tháng 11, ông Biden tuyên bố hiện rất cần sự phối hợp để chống lại đại dịch COVID-19 ở Mỹ. Chính khách Dân Chủ cáo buộc việc Tổng thống Trump nhất quyết không chịu thừa nhận đắc cử bất chấp kêu gọi từ hai đảng và hoàn toàn quên trách nhiệm, cũng như lời gọi của ông Obama trước đây. Tuy nhiên, ông Trump đã từ chối nhận thua và đăng tải trên trang tweet cá nhân rằng ông đã thắng cử. Chiến dịch tranh cử của ông Trump đang xúc tiến hàng loạt hành động pháp lý, cáo buộc có nhiều gian lận đã xảy ra trong kỳ bầu cử lần này. Ông Kim Jong-un bất ngờ tái xuất yêu cầu chống COVID-19 quyết liệt hơn. Chủ tịch Triều Tiên vừa ra lệnh cho giới chức này thắt chặt hơn nữa các biện pháp chống đại dịch COVID-19. Thông tấn xã Trung ương Triều Tiên đưa tin, Chủ tịch Kim Jong-un đưa ra mệnh lệnh trên khi tham dự cuộc họp của Bộ Chính trị Đảng Lao động. Cuộc họp thảo luận sâu về vấn đề thắt chặt hơn nữa hệ thống chống dịch khẩn cấp.
trong bối cảnh Triều Tiên đã tiến hành hơn 12.000 cuộc xét nghiệm COVID-19, nhưng đến nay vẫn chưa xác định ca nhiễm nào. Đây là lần xuất hiện trước công chúng đầu tiên của Chủ tịch Kim Jong-un kể từ ngày 22 tháng 10. Ông chủ trì một cuộc duyệt binh hoành tráng, trong đó Triều Tiên ra mắt một tên lửa đạn đạo liên lục địa mới. Luật sư riêng của Tổng thống Trump, ông Giuliani đã mạnh mẽ đưa ra vụ việc vào hôm thứ Năm vì thách thức pháp lý của chiến dịch Trump về kết quả bầu cử năm 2020, cáo buộc trong một cuộc họp báo nảy lửa rằng có một kế hoạch tập trung để thực hiện gian lận cử tri trên toàn thể đất nước. Đây là một cách tiếp cận khác với chiến dịch gần đây đã thực hiện tại tòa án, nơi họ chủ yếu là tập trung vào tính hợp lệ của các lá phiếu. Có thể đây là giai đoạn thứ nhì. Kế tiếp, ông Giuliani tạm không đưa ra bằng chứng rõ trực tiếp về âm mưu lừa đảo, nhưng ông nói rằng đây là kết luận hợp lý được đưa ra do các vụ việc diễn ra từ nhiều số bang. Ông nói, những gì tôi mô tả với bạn là một vụ lừa đảo lớn. Ông nói tại cuộc họp báo ở đồi Capitol với các thành viên khác trong nhóm pháp lý của ông Trump. Ông tuyên bố rằng trong khi Pennsylvania không cho phép cử tri vắng mặt sửa chữa bất kỳ lỗi nào của lá phiếu của họ, một số đã được trao cơ hội đó, nhưng không phải là những người từ các khu vực của Đảng Cộng Hòa mà chỉ là những người trong các khu vực của Đảng Dân Chủ mà thôi. Ông trích lời tuyên thệ từ trường hợp ở Pennsylvania và Michigan từ các nhân viên thăm dò ý kiến, những người đã nói về các hướng dẫn từ người giám sát. Một bản tuyên thệ nói rằng các công nhân ở Pennsylvania đã được hướng dẫn giao những lá phiếu không có tên cho những người ngẫu nhiên, dẫn đến hàng ngàn người ở Pittsburgh xuất hiện trong các phòng phiếu để biết rằng các lá phiếu đã được bỏ tên của họ. Một bản khai khác nói rằng các giám sát viên Michigan đã hướng dẫn công nhân thay đổi ngày trên các lá phiếu vắng mặt để chứng tỏ là họ đến sớm hơn. Phần tin tức tới đây đã kết thúc. Andy xin chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại quý vị vào tuần tới. Thương xá Việt Nam, Centre Trans-Pacific tại địa chỉ 3120 Denis Babin, kế bên Trung tâm Văn hóa Việt Nam vùng Quebec sẽ đi vào hoạt động từ ngày 4 tây tháng 7 năm 2020. Trung tâm đang cho thuê kiosk, văn phòng và nhà kho với diện tích từ 8 đến 20 thước vuông và kho hàng dễ dàng tiếp nhận các loại xe tải 20 feet và các tiện ích hỗ trợ logistics. Thương xá Việt Nam, Centre Trans-Pacific sẽ là trung tâm kinh doanh hàng hóa, bán sỉ và lẻ với các mặt hàng như đồ khô, đồ chơi trẻ em, vật liệu xây dựng, quần áo giày dép, nữ trang kim hoàn, hàng điện tử, điện thoại, in ấn phẩm, quảng cáo, trang trí, phụ tùng xe hơi. Để có thêm thông tin chi tiết, xin liên lạc với ekip Andy Linh Phạm 514 655 5622 514 655 5622.